nay khai một tỏi hiện nay cái tỏi khai một tỏi mình mới chờ đó xoang bẹ là dẻo thì sẽ chỉ đại diện sẽ đó Sapa với chia sang bè với chia sẽ chúng mình tầm nhị chục bốn nhỉ Sapa này sẽ hiện cho đó soạn bè thì xa xe hỏi nếu mà giải vuông sau này đó khách du lịch để sẽ trao cái tỏi khai một tại mình mảng cái vòng là wonderful. Khai một tại mình đó mặt đó Sapa như đó cùng không được ngang lại quá. đó hoa tiểu cho bèng sao vậy chứ? Hoa tiểu cho bèng quá. Này cho mil nha ha. Đúng rồi, cân này cân Trung Quốc với cả cân này mình bỏ vào. Má chỉ mày nhỉ? Kia thì to đùng như thế thì mình Hết cả qua đây đấy. Cái khi điệp màu tím như cái ấy cái đâu. không thêm được nhiều thế này đâu cô. Cho nó mình nhỏ. Hoa tiểu má chỉ mày nhỉ vợ? Đã bán rẻ rồi. Cái còn rẻ này. Thì lấy cây đấy. Ra tiền mình đi chọn này đấy hả? Cái này 200 à? Cái này bao nhiêu là một ít dưới.
này là màu trắng. Cái ngọn đấy, cái ngọn này là cái gì đây? Cái gì đấy ạ? Cái sâm à? Đây mà. Cái này Cái đây là cái gì? Thác Bạc khá là nổi tiếng Sapa vậy nhé. Ở đây xuống dưới Sapa, thị trấn Sapa thì khoảng 8 cây số vậy. Na tê nhổ tay lỡ giảm tu in tệ thao siêu linh giờ tia bé thiên tu à làng phám hòa lỡ